Lam xin chào tất cả các bạn. Có nhiều bạn đang lầm tưởng kênh của Lam là kênh chỉ nói về ngành nail. Thật ra thì không phải vậy. Bởi vì Lam có tiệm nail và Lam cũng là thành viên của group Sacramento Nail Association. Lam hay có những cái cuộc gặp gỡ, chia sẻ cùng các anh chị trong nhóm, và cũng hay có những cái meeting với những người làm việc từ chính quyền. Vì vậy Lam có những cái thông tin chính xác và nhanh chóng, Lam mới chia sẻ đến với các bạn. Cái tiêu đề của kênh Lam là Vi Lam tâm tình và chia sẻ. Vì vậy Lam sẽ chia sẻ tất cả những gì đang xảy ra xung quanh chúng ta, mà Lam hiểu được, Lam nhận thức được, rồi Lam muốn chia sẻ với các bạn. Trong 11 video vừa rồi Lam đã làm trên kênh của Lam thì đã có 9 cái là Lam làm về ngành nail. Nói tới nói lui, mọi người đều chán rồi phải không? Vì vậy hôm nay Lam sẽ nói về một vấn đề khác. Tuy nhiên là nếu mà có những cái thông tin khác mà hữu ích về ngành nail thì Lam vẫn tiếp tục chia sẻ cùng các bạn. Vấn đề Lam muốn chia sẻ ngày hôm nay là thực tế đang xảy ra trên toàn nước Mỹ, và đặc biệt là trong cộng đồng người Việt của chúng ta. Đó là chúng ta nên ủng hộ cho đảng Dân Chủ hay là nên ủng hộ cho đảng Cộng Hòa. Và cái điều đó là cái quyền tự do của mọi người. Hôm nay Lam chỉ trình bày cái nhìn của Lam về hai vị tổng thống. Một vị tổng thống là từ đảng Dân Chủ và một vị tổng thống là từ đảng Cộng Hòa. Có một điều đáng buồn xảy ra trong cộng đồng chúng ta các bạn, là Lam biết có những cái trường hợp mà bạn bè, anh chị em trong gia đình, thậm chí là cha mẹ không nhìn nhau, bởi vì người thì ủng hộ cho đảng Dân Chủ và người thì ủng hộ cho đảng Cộng Hòa. Bạn nhớ là cái kỳ bầu cử vừa rồi, khi mà ông Trump đắc cử, là đảng Dân Chủ họ đã chúc mừng cho vị nữ tổng thống đầu tiên của nước Mỹ. Nhưng mà sau đó cuối cùng khi mà kiểm phiếu thì lại là ông Trump đắc cử. Và trước đó mặc dù họ có công kích đến mức độ nào thì sau đó họ vẫn bắt tay nhau. Vì vậy thật ra bạn ủng hộ cho đảng nào không phải là một cái vấn đề để mà chúng ta gây tranh cãi gay gắt, hay là để cho chúng ta thù nghịch với nhau. Khi mà một người bị lôi cuốn vào cái dòng xoáy đấu tranh chính trị, họ ghét người này, họ ghét người kia, họ ủng hộ cho đảng này, họ ủng hộ cho đảng kia, thì họ lại quên mất rằng nước Mỹ là một cái nước đa đảng, mà nổi bật là hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa. Có nhiều đảng như vậy kềm chế lẫn nhau, hỗ trợ lẫn nhau, thì nước Mỹ mới ngày càng trở nên giàu đẹp, trở thành một cái cường quốc trên thế giới như hiện nay. Nếu mà thiếu một trong những đảng thì chúng ta sẽ quay trở về là một đảng, thì lúc đó tình hình nó sẽ đi đến đâu? Nó còn là một cái nước Hoa Kỳ dân chủ, tự do, giàu đẹp như thế này hay không? Mỗi một đảng sẽ có một đường lối chính sách khác nhau, có những điểm mạnh, điểm yếu. Mình không thể nào đòi hỏi một cái việc công bằng tuyệt đối ở thế giới này. Mình sẽ không thể nào đòi hỏi một cái chính sách ưu việt hoàn toàn, không có một khuyết điểm nào hết. Đương nhiên thì nó sẽ một chính sách, một thể chế nó sẽ phù hợp với một số thành phần này, một thể chế chính trị lại phù hợp với một cái thành phần dân chúng khác. Nhưng mà chúng ta phải bỏ qua những nhỏ nhặt đó, chúng ta phải nhìn nhận một cái vấn đề lớn hơn, đó là như thế nào thì đem lại lợi ích cho toàn nước Mỹ.
Bởi vì nước Mỹ có lớn mạnh thì đời sống dân chúng của chúng ta mới phồn thịnh. Lam thì thật ra là một cái người ít quan tâm về chính trị. Giống như đa số người phụ nữ Việt Nam mình chỉ lo gia đình, công ăn việc làm, con cái, vậy thôi. Nhưng mà Lam cũng biết rằng khi mà bạn sống trong một cái xã hội thì ít nhiều thì bạn cũng sẽ bị ảnh hưởng đến chính trị. Giống như Lam đang sống ở Cali, mà Cali thì thuộc đảng Dân Chủ, cho nên những đường hướng chính sách của đảng Dân Chủ trực tiếp ảnh hưởng lên đời sống của Lam. Và Lam cũng hiểu rằng không nên ghét một người nào, một cá nhân nào, một đảng phái nào. Mà nếu mà chúng ta có ghét, chúng ta nên ghét trò chơi của chính trị. Bởi vì mỗi người khi mà họ làm chính trị, họ phục vụ cho một đảng thì họ phải sức đầu mẻ trán để đem quyền lợi nhiều nhất, tiếng nói mạnh nhất về cho đảng của mình. Hiện nay Lam nghe rất nhiều người lên án và nói những cái điều không hay về cựu tổng thống Obama. Cảm thấy mà sao họ khích quá. Lam không hiểu được họ suy nghĩ như thế nào. Họ đã quên mất những cái cống hiến của vị lãnh đạo nước Mỹ trong 8 năm. Chúng ta là công dân Hoa Kỳ, và như tất cả những người trên thế giới đã quan tâm đến tình hình nước Mỹ sẽ đều nhớ rằng khi mà ông Obama lên tuyên thệ nhậm chức tổng thống đời 44 của Hoa Kỳ thì tình hình kinh tế của Hoa Kỳ lúc đó rơi vào bờ vực thẳm. Thất nghiệp thì tăng trầm trọng, giá nhà thì rớt thảm hại, và tài chánh thì rơi tự do. Và ông đã đưa ra liên tục nhiều chính sách. Trong đó nổi bật, Lam còn nhớ là cái gói cho vay hỗ trợ tái định cư cho những người chủ nhà, giúp cho họ không mất nhà. Ông cũng giúp cho ngành kinh tế Mỹ, thương nghiệp đặc biệt như là công ty General Motors. Bạn có nhớ là năm 2009 ông cũng đạt được giải Nobel Hòa bình Thế giới. Và có những cái đối ngoại, đối nội rất là xuất sắc. Thì như vậy rồi bây giờ lại quay lưng ra bêu xấu ông, nói ông thất tài, thất đức. Lam thấy cái điều đó không có nên. Thử hỏi là các bạn có nhìn thấy được một cái vị lãnh tụ nào mà trong 8 năm, suốt cả 2 nhiệm kỳ, đều được sự ủng hộ, yêu thương của người dân không? Nếu như mà ông bất tài, nếu mà ông không được lòng dân, thì làm sao mà ông lại tái đắc cử lần thứ 2? Điều đó chúng ta phải nhìn nhận. Các bạn ở Việt Nam, mọi người vẫn còn nhớ cái hình ảnh mà Tổng thống Obama đến ghé thăm Việt Nam. Các bạn vẫn còn nhớ cái hình ảnh mà dân chúng đổ xô ra đường một cách náo nức, hào hứng để mà chào đón một vị Tổng thống Mỹ. Thì cũng nói lên cái tình cảm mà dân chúng không những ở Hoa Kỳ mà trên thế giới thương mến ông như thế nào. Và cái việc Obama trở thành tổng thống của Hoa Kỳ đã đem đến những khát khao, những hoài bão, những mơ ước cho biết bao người. Đó là một cái huyền thoại các bạn. Ở đây tại sao Lam nói đó là một cái khát khao, hoài bão và một mơ ước? Bởi vì ông Obama là một cái người gốc Phi, một cái người da màu, một cái người Mỹ đen, mà ông lại trở thành một vị tổng thống Hoa Kỳ. Điều đó có nghĩa là cũng là đứng đầu cho cả thế giới. Mà Hoa Kỳ là một đất nước hiệp chủng quốc, một đất nước đa sắc dân. Vì vậy, cái việc ông trở thành tổng thống đã làm cho lòng dân náo nức và sôi sục. Những người trên thế giới họ sẽ thấy đây là một cái đất nước thật sự văn minh, thật sự dân chủ và công bằng.
có những cái cơ hội ngang hàng cho tất cả mọi người. Còn riêng dân chúng Mỹ thì sẽ nuôi những cái ước ao, những khao khát, đặc biệt là cho những gốc dân không phải là da trắng. Họ mơ ước, họ khát khao trong tương lai, ở một thời điểm nào đó, con cháu họ sẽ có những người trở thành tổng thống. Phải thổ lộ rằng Lam thật sự rất là yêu mến Tổng thống Obama. Và đến ngày hôm nay Lam vẫn còn yêu mến vị tổng thống này. Bây giờ thì Lam sẽ nói về Tổng thống Trump trong mắt của Lam ha. Trong cái nhìn của Lam. Các bạn biết không, đầu tiên khi mà ông Trump đắc cử tổng thống 45 của Hoa Kỳ, Lam mới nói rằng vậy nè: ủa, sao mà nhiều người lại ủng hộ tổng thống Trump vậy ta? Tại sao nhiều người lại bầu ông là tổng thống vậy ta? Ông Trump thì biết gì về chính trị, ông là một nhà kinh tế mà. Và Lam cũng đánh giá không có một cái vị tổng thống nào mà ăn nói không giữ kẻ như vậy. Thích điều gì thì nói điều đó. Cái điều đó ảnh hưởng rất xấu cho Hoa Kỳ, cho hình tượng một người lãnh đạo. Đến đây thì chắc hẳn có nhiều bạn sẽ cười Lam, nói rằng mình không làm một cái gì trong xã hội cả, giống như là cái hạt cát giữa sa mạc, vậy mà lại lên tiếng, vậy mà phản đối người này, đánh giá người kia. Nhưng mà cái đó là tự do phải không các bạn? Các bạn không thể cấm đoán một người theo đảng này hay ghét đảng kia. Các bạn cũng không thể cấm đoán họ suy nghĩ cái gì. Nhưng mà chúng ta có thể thuyết phục, có thể lôi kéo, là một người thay đổi tư duy, thay đổi suy nghĩ, thay đổi cách nhìn. Như các bạn đã biết, ông Trump đầu tiên là người của đảng Cộng Hòa. Sau đó thì ông lại thay đổi, ủng hộ cho đảng Dân Chủ. Rồi là một lần nữa ông quay sang thay đổi ý định, thay đổi tư duy chính trị, trở thành thành viên của đảng Cộng Hòa và đại diện cho đảng Cộng Hòa, trở thành tổng thống của nước Mỹ. Đó là cái nhìn đầu tiên không có thiện cảm lắm của Lam về vị tổng thống thứ 45 của chúng ta. Nhưng mà lần lần những cái cố gắng, nỗ lực, những chính sách, những cứng rắn và những hiệu quả ông Trump đã đạt được, lấy được cái lòng cảm phục của Lam. Có rất nhiều hình ảnh trên mạng, đài báo cho chúng ta thấy rằng Tổng thống Trump sau những cái cuộc họp, những tranh luận về chính trị với đảng Dân Chủ, trở về Tòa Bạch Ốc với cái gương mặt mệt mỏi bơ phờ, thì cũng làm cho chúng ta thương xót và cảm động. Các bạn thấy đó, với hai vị tổng thống đến từ hai đảng chính trị khác nhau, vẫn không có ảnh hưởng bất kỳ cái gì trong lòng Lam. Lam vẫn yêu mến hai vị. Đối với Lam, hai vị tổng thống đã làm hết sức mình có thể cho dân chúng Mỹ. Và vì cái sự hết mình phục vụ cho dân chúng như vậy thì Lam cảm động, Lam thương mến, Lam cảm phục vậy thôi. Với ông Obama thì rất dễ các bạn. Ngay từ lúc ông đắc cử tổng thống, đã được cái lòng mến mộ của biết bao nhiêu người. Mà cái khó của ông là ông vẫn giữ vững được cái tình thương của mọi người trong suốt 8 năm, trong suốt 2 nhiệm kỳ của ông. Còn ông Trump thì sao các bạn? Hơi khó cho ông các bạn. Bởi vì phải nói là trong cái cuộc bầu cử, ông là một người giống như ngựa đua về nước ngược. Và phải nói là ông là người lội dòng nước ngược trong tất cả các vấn đề. Đầu tiên khi mà đắc cử tổng thống Hoa Kỳ, ông Trump Lam nghĩ là không có được người dân Mỹ ủng hộ cho lắm. Nhưng mà dần dần thì ông đã lấy được lòng tin tưởng, sự bội phục, lòng thương mến của nhiều người
qua những cái hiệu quả mà ông đem lại, qua những cái quyền lợi, những cái phát triển của nước Mỹ. Thì hiện giờ theo Lam biết là hầu hết tất cả những người bạn của Lam, những người Lam quen biết và hầu hết dân chúng Mỹ đều ủng hộ ông Trump. Mặc dù là hiện giờ đảng Dân Chủ họ tuyên truyền rằng có rất nhiều người ủng hộ cho đảng Dân Chủ. Rất nhiều dân chúng Hoa Kỳ muốn có một vị tổng thống đến từ đảng Dân Chủ trong kỳ bầu cử sắp tới. Nhưng mà theo những cái nhìn nhận của Lam, những cái hiểu biết của Lam thì không phải như vậy các bạn. Hiện nay rất nhiều người ủng hộ cho Tổng thống Trump của chúng ta. Thật sự mà nói, trong cái tình hình rối ren khó khăn như hiện nay thì chúng ta cần một vị tổng thống quyết đoán, cứng rắn. Như các bạn thấy đó, trong nước thì tình hình dịch bệnh tăng cao, thất nghiệp quá nhiều, và kinh tế thì trì trệ, rồi những cuộc biểu tình lại xảy ra khắp nơi. Mà ông Trump là một người làm kinh tế rất là giỏi. Bây giờ nếu mà có một vị nào đó lên làm tổng thống thì có chắc gì đưa được nền kinh tế Hoa Kỳ khôi phục lại, trở nên tốt đẹp hơn hay không? Hay là lại dẫn đến một việc khủng hoảng, một cơn khủng hoảng kinh tế lần nữa? Còn về đối ngoại thì chỉ có ông Trump mới có thể thẳng tay, mạnh tay trên chính trường thế giới, và đặc biệt là đối với Trung Quốc. Tóm lại là ngày hôm nay là muốn gửi đến hai cái thông điệp chính cho mọi người. Cái thứ nhất là mặc dù chúng ta có ủng hộ một cái đảng chính trị nào đó, Dân Chủ hay Cộng Hòa, thì đó là cái lựa chọn và cái quyền tự do của mỗi người. Nhưng mà chúng ta không thể nào vì việc đó mà lại quên đi những cái đóng góp, những cái công sức, những cái cống hiến cho chúng ta, cho dân nước Mỹ, cho toàn nước Mỹ, và cũng có thể nói là cho cả thế giới nữa. Và cũng liên quan đến việc này, khi mà ủng hộ một đảng phái thì chúng ta cũng đừng có làm xích mích đi cái tình nghĩa bạn bè, gia đình, chòm xóm, khi mà có những cái va chạm, cái đối nghịch về đường lối chính trị. Và hãy bắt tay nhau xây dựng một nước Mỹ tốt đẹp. Còn cái thông điệp thứ hai của Lam là, cũng như phân tích ở phía trên, Mỹ là một đất nước đa đảng. Những thể chế chính trị khác nhau, những đảng phái chính trị khác nhau sẽ luôn ủng hộ, luôn kềm chế để cho đất nước Mỹ tiến xa hơn trên tất cả lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao và cả quân sự nữa. Vì vậy, ở một cái giai đoạn khác nhau sẽ phù hợp cho một cái thể chế chính trị khác nhau lãnh đạo. Và trong cái tình hình rối ren như hiện nay thì chúng ta cần một cái vị tổng thống cứng rắn, mạnh mẽ và quyết đoán. Với Lam, ông Trump sẽ đem lại cái quyền lợi tối đa cho người dân Mỹ, cho đất nước Mỹ. Vì vậy, lựa chọn Tổng thống Trump cho kỳ bầu cử sắp tới tháng 11 ngày 3 sẽ là một cái lựa chọn vô cùng chính xác. Đây là tất cả những tâm tình Lam muốn chia sẻ đến ngày hôm nay. Lam cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Lam. Cũng cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh, ủng hộ cũng như chia sẻ kênh đến những người khác. Lam mến chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới.